Thời gian này, dì Trương luôn nghe thấy âm thanh kỳ lạ truyền đến từ tòa nhà đối diện. Nó giống như tiếng kêu của một con vật nào đó. Cẩn thận tìm kiếm mới phát hiện, trên lầu đối diện có một con chó trắng to gầy. Nhưng tòa nhà đối diện đã mất nước và mất điện, cổng cũng đã bị khóa lại, lâu lắm rồi không có ai ở đây. Tình trạng của con chó có vẻ rất tệ, đói đến nỗi không thể đứng vững. Dì Trương chỉ có thể chuẩn bị một chút đồ ăn, bọc trong một tờ báo, ném qua cửa sổ đối diện. Con chó ăn rất nhanh, sau khi ăn xong còn không quên vẫy đuôi cảm ơn dì Trương. Sau một thời gian cho ăn, con chó dần hồi phục, nhưng vẫn có thể nhìn thấy xương sườn trên lưng chó. Vậy chủ nhân của nó là ai? Chủ nhân của nó ở đâu? Quan sát 2 ngày, tòa nhà đối diện vẫn không có ai xuất hiện. Để tìm ra sự thật, với sự cho phép của những người hàng xóm, nhân viên đến tầng trên cùng. Ngay trước mắt là cảnh tượng làm cho người ta thương xót. Đằng sau cái tủ cũ bên cạnh con chó trắng, có một con chó khác đang nằm đó. Đó là một con chó màu vàng, nằm bất động trên sàn nhà. Rõ ràng nó đã chết rất lâu rồi. Vài ngày sau đó, một người phụ nữ đột nhiên xuất hiện trước mặt mọi người. Cô ta tự xưng là chủ của con chó, và nói rằng cô ta vẫn cho chó ăn suốt thời gian đó. Ai cũng biết cô ta nói dối, cô ấy đã không chăm sóc con chó ít nhất nửa tháng rồi. Người phụ nữ cáu kỉnh với nhân viên, nói rằng con chó quan trọng hơn cả cuộc sống của cô ấy. Làm sao cô ấy có thể bỏ mặc nó? Người phụ nữ muốn mang con chó trắng đi khi nhân viên không để ý. May mắn thay, các nhân viên đã đến kịp thời, nhưng người phụ nữ vẫn khăng khăng muốn mang con chó đi. Con chó bị xích gầm gừ, giãy giụa, cuối cùng bị nhân viên ngăn lại. Bác sĩ đã kiểm tra cơ thể của chú chó. Nó rất gầy, trọng lượng rất nhẹ. Lúc này người phụ nữ đột nhiên gọi điện thoại, phàn nàn với người bên kia điện thoại. Có người không cho phép mình mang chó đi. Hóa ra, đầu dây bên kia mới là chủ nhân thật sự của con chó. Ông chủ đã đi xa cách đây không lâu, căn dặn người phụ nữ hãy chăm sóc chó của mình. Người phụ nữ đã nói dối, rằng hai chú chó đang sống rất tốt. Khi được thông báo về tình trạng của chó, người chủ không thể tin được. Ở đầu dây bên kia trực tiếp khóc lên. Nhân viên cuối cùng nhân danh chủ nhân ủy thác, bắt con chó trắng đi. Chủ nhân của con chó nhanh chóng quay về. Lúc này phụ nữ mới đồng ý mở khóa. Mọi người đến tầng trên cùng, thấy rằng trên mặt đất, con chó vàng đã chết. Người chủ suy sụp bật khóc, tự trách mình, bởi vì thời tiết quá lạnh, cơ thể của con chó vàng đã bị đóng băng trên mặt đất. Cả người nó cứng rắn như một tảng đá. Nhân viên làm nóng trong một thời gian dài, để cơ thể của nó dần dần tan chảy. Tội nghiệp chó vàng, đến tận khi đã kết thúc cuộc đời, nó mới có thể rời khỏi mái nhà này. Chủ nhân đã tiễn con chó đi đoạn đường cuối cùng, chúc nó không còn đau khổ ở hành tinh chó nữa, có thể ăn no mặc ấm. Con chó trắng sống sót được chủ nhân đưa về nhà. Bây giờ nó trở nên mập mạp, với sự chăm sóc của chủ nhân, mỗi ngày nó trải qua đều rất hạnh phúc. Chó trắng thân mến, bạn phải đi hết quãng đời còn lại vì người bạn tốt của mình, tận hưởng niềm hạnh phúc khó có được. Trời ơi, con chó này lại cắn chủ nhân của nó. Con chó này không thể nuôi được nữa rồi. Tắm rửa sạch sẽ rồi đưa cho quán thịt chó thôi. Con chó này tên là Lôi Ca, có lẽ nó nghĩ nó là một con cá, nên đặc biệt thích bơi lội. Nếu không quản, nó có thể ngâm trong nước 24 tiếng không cần ra ngoài. Chú Cường vừa nhấc nó ra ngoài, nó đã lập tức quay trở lại, làm nước bắn tung tóe khắp người chú Cường. Nó nhất quyết không rời bể bơi nửa bước. Con gái chú Huyên Huyên bê tới một đĩa thịt khô mà Lôi Ca thích ăn nhất, muốn dụ dỗ nó ra ngoài. Lúc đút cho nó ăn trong nước thì vẫn được, nhưng khi Huyên Huyên muốn Lôi Ca ra ngoài, nó liền lập tức quay đầu bơi đi. Thức ăn ngon cũng không bằng niềm vui được bơi lội. Chú Cường không phục lại ôm Lôi Ca ra, suýt nữa bị Lôi Ca cắn vào ngón tay, vất vả lắm mới ôm ra được. Nó lại liều mạng giãy giụa muốn trở về, vừa bỏ Lôi Ca xuống đất, nó liền nhảy trở lại bể bơi. Chú Cường lắc đầu tỏ vẻ rất bất lực. Lúc này Huyên Huyên mới nói rõ mọi chuyện. Lần đầu tiên khi Lôi Ca nhìn thấy nước, nó rất sợ. Sau khi trải qua huấn luyện liên tục, Lôi Ca bị ám ảnh bởi việc bơi lội. Hôm nay Huyên Huyên muốn ra ngoài, trước khi đi dặn Lôi Ca ở nhà không được phá phách. Nhưng khi Lôi Ca vừa nghe tiếng đóng cửa sắt, thuần thục nhảy từ sofa xuống, mở cánh cửa gỗ ra, trèo lên sân thượng. Nhân lúc không có ai ở nhà, Lôi Ca lại lẻn đi bơi. Một loạt các động tác thuần thục này chứng tỏ nó thường xuyên bơi lén. Hôm nay Huyên Huyên lại nghĩ ra một chiêu khác để thử Lôi Ca. Huyên Huyên cùng với mọi người ăn thịt nướng ở bên hồ bơi. Chú Cường và Huyên Huyên há to miệng ăn thịt nướng mềm mại mọng nước, vô cùng thơm ngon. Lôi Ca ở bên cạnh thèm thuồng liếm miệng. Chiêu này cũng ác quá đi. Huyên Huyên thấy thời cơ đã tới, liền gọi Lôi Ca ra ngoài ăn thịt nướng. Lôi Ca sủa ầm ĩ không chịu ra. Chú Cường không thể ngồi yên được nữa, thấy thương Lôi Ca nên đã ôm nó ra, lấy một miếng thịt chuẩn bị đút cho nó ăn. Lôi Ca còn không thèm nhìn, đã nhảy lại vào bể bơi. Chú Cường chân thành khuyên nhủ Lôi Ca nên ra ngoài đi. Lôi Ca lại nhe răng nhếch mép muốn cắn người. Nửa đêm mọi người chuẩn bị đi ngủ, Lôi Ca vẫn còn ở trong bể bơi. Chú Cường suy nghĩ cả đêm, cứ tiếp tục thế này cũng không phải cách hay,
nên đã gọi chuyên gia thú cưng đến giúp giải quyết vấn đề này. Theo các chuyên gia, chó không thích bơi, cái nó thích là hành động chú bế nó lên. Đây là dấu hiệu cho thấy chó thiếu sự quan tâm của chủ nhân. Các chuyên gia nói nếu dùng ống nước chơi đùa với nó cũng sẽ rất thích. Lôi ca thực sự hào hứng nhảy ra khỏi bể bơi, đuổi theo vòi nước và nhảy múa. Chú Cường nhận lấy vòi nước và cố gắng tương tác với Lôi ca. Lôi ca cũng nể tình nhảy ra khỏi bể bơi. Điều này làm cho chú Cường vô cùng vui vẻ, không thể không khâm phục chuyên gia quả nhiên lợi hại. Huyên Huyên bên cạnh cũng cười vô cùng vui vẻ, lúc trước dùng cách nào cũng không lừa Lôi ca ra ngoài được. Bây giờ lại chỉ cần một cái vòi nước cũng khiến nó tự động nhảy ra ngoài. Bội phục, từ nay về sau, chú Cường quyết định khi rảnh rỗi sẽ ở bên Lôi ca nhiều hơn. Cho dù là đi ăn ở bên ngoài hay là đi du lịch, đều sẽ đem nó theo. Lôi ca cũng bỏ thói quen ngâm mình trong bể bơi cả ngày. Cả gia đình sống hạnh phúc bên nhau. Bên bờ sông nhỏ ở đầu thôn, có 2 con chó nằm bất động. Tiểu Vương của đội cứu hộ tò mò muốn qua xem. Một con chó nhìn thấy ai đó đang đến gần, liên tục sủa, thậm chí còn không ngừng đuổi theo. Sau khi đuổi được người đi, nó bất lực ngồi xuống. Con chó ở bờ bên kia vẫn nằm im. Tiểu Vương cố gắng lại gần hơn, nhưng con chó này quá cảnh giác, nên không thể đến gần con chó kia. Tiểu Vương chỉ có thể nhìn từ xa. Con chó liếm láp và không ngừng dùng chân cào vào người bạn bên cạnh. Lúc này, một ông lão mặc áo đỏ mang thức ăn đi về phía con chó. Khi con chó nhìn thấy ông cụ cũng sủa ầm ĩ, Tiểu Vương hỏi ông lão tình hình của chúng. Ông lão kể lại câu chuyện cảm động của 2 chú chó. Một cách chân thành, con chó nằm trên mặt đất tên là Xuân Kiều, nó đã nằm đó 10 ngày rồi. Còn con chó không ngừng sủa tên là Chí Minh, là chồng của Xuân Kiều. Cả 2 con chó đều được ông lão nuôi. Một hôm ông phát hiện Xuân Kiều đã chết rồi. Khi chuẩn bị chôn thì Chí Minh không ngừng ngăn lại, đem Xuân Kiều kéo tới bờ sông. Cho đến tận hôm nay, Chí Minh mỗi ngày đều chờ đợi Xuân Kiều, không cho ai đến gần. Trời sắp tối rồi, Chí Minh vẫn tiếp tục cào vào người Xuân Kiều, hy vọng nó sẽ thức dậy. Sau đó ông cụ đến một góc, lúc này tôi mới biết tại sao Chí Minh lại trung tình với Xuân Kiều như vậy. Ông cụ chỉ vào hố đất nhỏ trên mặt đất nói, đây là nơi chôn cất Xuân Kiều, vì khó sinh nên nó đã chết cùng với đứa con trong bụng. Chí Minh và Xuân Kiều quen nhau 5 tháng trước, chúng yêu nhau ngay từ cái nhìn đầu tiên, nhanh chóng chìm đắm trong tình yêu. Chí Minh rất lãng mạn, thường xuyên đưa Xuân Kiều ra bờ sông chơi. Cuối cùng tôi cũng biết tại sao Chí Minh lại kéo Xuân Kiều ra bờ sông. Ông cụ nói đến đây, tự nhiên sống mũi cay cay, nước mắt bắt đầu rơi. Hiện tại Chí Minh là người thân duy nhất của ông cụ. Ông lão bị tình yêu trung thủy của Chí Minh và Xuân Kiều làm cho cảm động, nên nhớ lại người vợ trước khi qua đời, cũng đã từng yêu ông như thế. Cuối cùng vợ ông lại đi trước một bước. Giờ phút này ông cụ rất muốn nói với Chí Minh, ông ấy hiểu cảm giác của nó. Ông biết Chí Minh đau khổ biết bao nhiêu, nhưng cuộc sống vẫn phải tiếp diễn, vẫn phải sống thật tốt. Khi nào nên buông thì phải buông. Ông trời cũng thật xấu xa, đột nhiên lại đổ mưa to, nhưng Chí Minh vẫn cố chấp cho dù dầm mưa, cũng phải bảo vệ người vợ đã qua đời. Không ai muốn nhìn nó cứ chịu khổ như vậy. Sau khi đội cứu hộ bàn bạc với ông lão, nhanh chóng triển khai công tác cứu hộ, bác sĩ cẩn thận bọc Xuân Kiều lại, mà Chí Minh ở bên cạnh không ngừng sủa to. Nó không muốn mất Xuân Kiều, điên cuồng tìm kiếm khắp nơi. Nhưng cho dù tìm thế nào cũng không có kết quả. Các dì đứng ở xung quanh không ngừng rơi nước mắt, cảm động bởi tình yêu chân thành của đôi chó, vì sự cố chấp ngây ngốc của Chí Minh mà thổn thức không thôi. Đội cứu hộ và đuổi theo Chí Minh cả buổi chiều, mới bắt được nó và đưa đến bệnh viện. Sau khi nó phục hồi và trải qua hàng loạt các xét nghiệm, ông cụ đón nó về, mong chú chó sớm quên đi nỗi đau trong lòng và sống thật tốt bên cạnh ông cụ. Gần đây ông chú trong làng buồn lắm, bởi vì con chó của ông ấy là Tiểu Bạch, dường như đã trở nên xa cách với ông ấy. Ông ấy dường như hiểu, có lẽ là Tiểu Bạch đang trách cứ mình, tặng con của nó cho người khác. Phải, Tiểu Bạch là chó mẹ, nó có 5 con chó con, 4 con trong số đó đã bị ông ấy cho đi rồi. Một con đến nay vẫn chưa rõ tung tích. Từ đó về sau, Tiểu Bạch mỗi ngày đều buồn bực không vui. Nó thường xuyên ngồi thẫn thờ, dường như đang nhớ đến những đứa con của mình. Để an ủi, lấy lòng Tiểu Bạch, ông ấy cố ý mua rất nhiều đồ ăn ngon cho nó. Đối mặt với đồ ăn ngon, nhưng Tiểu Bạch lại không ăn, mà lại đem nó đi chôn. Điều khiến ông ấy khó hiểu nhất là, Tiểu Bạch đối với đồ hộp mà nó yêu thích nhất, vậy mà một miếng cũng không ăn. Thay vào đó nó quay đầu lại và bỏ đi, chạy vào trong rừng phía sau nhà. Ông ấy đã từng lén lút đi theo Tiểu Bạch mấy lần, nhưng đều không phát hiện ra gì cả. Có vẻ như Tiểu Bạch có một bí mật mà không muốn ông ấy phát hiện. Để tìm hiểu xem đồ ăn mà ông ấy đưa Tiểu Bạch đã đem đi đâu, mọi người đã đặt máy quay lên người nó để theo dõi. Cuối cùng chúng ta cũng biết được bí mật của nó. Ở đó có một con chó con. Ông ấy ngay lập tức nhận ra con chó đó là đứa con bị mất tích của Tiểu Bạch. Ông ấy đã nghĩ rất lâu, tại sao con chó con này lại mất tích, mà lại không hề nghĩ đến nó bị Tiểu Bạch giấu ở vùng núi sâu. Sau khi tìm kiếm cẩn thận, mọi người cũng tìm thấy
Trong một vũng nước cách đây vài dặm, một con chó nhỏ, đã lâu lắm rồi nó chưa gặp con người. Sau khi nhìn thấy ông ấy, nó vẫn vui vẻ lắc cái đuôi của nó. Có lẽ nó vẫn còn nhớ ông ấy, và tất cả những món ăn ngon mà Tiểu Bạch nhất định không chịu ăn, có lẽ đều đem đến cho con chó nhỏ này. Mỗi ngày Tiểu Bạch phải đi lại rất nhiều lần, để con chó con không bị đói. Tiểu Bạch tội nghiệp, nhìn những đứa con của mình, bị đưa đi từng đứa một, và khi chỉ còn lại một con, cuối cùng nó cũng không chịu nổi nữa. Lén đưa con chó con còn lại của mình, ẩn sâu trong dãy núi. Ông ấy cảm thấy rất tự trách mình về điều này, quyết định để con chó con lại với mẹ của nó. Chúc cho Tiểu Bạch và con của nó có thể sống hạnh phúc trong tương lai.